nó nhà cho nó cho mình nhỏ tông cả đây tua tao đi chỉ bao liều lần trẻ chỉ tao nhà hiểu từ mình nhỏ ít từ nhỏ lần trẻ tao lấy những chỉ cả khe tiền số chơi là tua thì nó hay chơi tua là lấy những chỉ cả là khe bé chỉ là lấy những đàn đá cái mi cá cho là tua tao kia nó là bỏ là hù chứ mà chuyên đầu chọn chuyên muốn nó nhẹ bỏ chỉ là nhà bố có hai tiền mi cá tới chỉ bố lý tới chỉ cả bé cho này cho mình nhуам nó nè lấy gì kia này nhà tới chỉ cả nè yeah I wonder what they can update on Facebook but like update by anything à có chính thức ta lần chỉ tao ngõ thầu yeah ya sai nó ai ta kia nào bây giờ ê bro dạ ai thong muốn ta kia nào no sau như nhua nữa ai là ai thong muốn ta kia nào là mà你要忙不要忙，啲咖啡十包係點用你賺啊？即係啲看到咁我等未必得見到啊，你做咩用到都冇啊？你才知道了住。個包點是那邊black可能就你冇知道啫嘛？你老母全部個 answer 呗。No, cha là hơi cả ấp chế học Facebook rồi hơi chụp kia bé để một con nào. Ê là giống vậy phải bé khó nốt xong Facebook đó. Đầu tiên tụi ta đây. Hey, hold on. Hey, she talked to me later. Are they leaving? There's another monk speaking. No, that's monk lah. Hey, sir. So they're over Quan there. điểm là tụi ta cũng chơi nhỏ à. Yeah, she's the lady who told the father to come take the kids. Why didn't she say anything to my father now? The lieutenant is coming right now. He's walking. Oh, okay. Okay. Tụi quan điểm tụi ta khu cả khu mua à. Những chuyện nào hình như thế nào? The police officers, yeah. Those were The first guy is the first thing this morning that the father died. That's why the family men wanted to just ask him a quick question. That's it. I understand. The police is walking up right now. But he won't answer the question like the dude that just Totally first. separate. No, this is a father. Nói giờ kia đấy. This is the grandpa here. Chỉ phụ trợ cho có tiền cũng đây cho mà. This is the father of the daughter. This is the grandpa here. Okay. Lawyer security. Let me get this card through too. Lawyer, lawyer cho police, lawyer security thế nè. Ê, của hai nói lawyer security thế nào? Ai nói cho cho nói. Nó cho hai bên control nó mà. Bây giờ thôi. Just come over this way a little bit. Lúc trên tôi của lúc kia nè.你这是来去啊？tôi mới nhớ tới tập hợp tác lần trước tao,你用trả hả? Cầm lọc Chắc có cái tao đó. nó chỉ lọc vậy là. Tôi đổ bây giờ phong này cho police nè. Vì ta kia nó thổi món này á. Nè tôi muốn đóng kiểu nó cũ bây giờ. Chưa có. Thôi first police on that this morning mà. Anh làm trong dụng ta chỉ police kia món này chỉ nó tua nó sao nè. Tụ ta trả chế là nó. Yeah, I first police ta kia nó cho bài. Police ta kia nó này nha, chỉ là từ thế kê cho mình nhỏ, đó ha, chỉ là nó mỗi mình chỉ tu chỉ, là chỉ tua nó chỉ bao họ tới mấy giờ. Chỉ cụ thể thì cụ giờ chỉ này cho mình nhỏ này giờ bây giờ, giờ chỉ cái bao bây giờ. Chỉ I believe you are here this morning, right? Cho police cái sao là mình cho thải lúc quan điểm nó thải cha chế, mình tuân sai này đấy à, chỉ là chỉ để các làm món cho mình nhỏ cho ta nó to chế.
cái chi mất đồ nửa thế này. Đó là những cho tôi, cho nên tôi hô kẹp đấy tụi nên chỉ biết tên trai tiền cho nên cho tôi sửa sai à. Nó cho đi không police. Bây giờ này tôi tụi khen là họ sẽ biết chỉ to người lẩu này bây giờ. Ta chỉ là bây giờ nó cam mồ rồi nè. Why the police officer took the kids away from the family and fucking left them in the lake? You know why the police leave them in the lake? Because earlier the kids was going to go with the family, but instead the kids. No. The kids stayed with the mother along with 2 social workers. They were going to have a conversation. No, you say 2 social workers? Then where's the social worker when this thing happened? Yeah, why it happened with the social worker there? We don't control when they leave or stay. I know. But that means that lúc chơi nhau bạn này là chơi nhau sáu à? Lúc lớn à? Bé tôi cho lúc cháy mùa. Ta chỉ lúc chơi bóng bạn này là nhau sáu. Bóng bạn đây là bé tôi phát tờ lúc chơi chỉ một tên mình. một tên mình nó lúc cháy mà. Cấm neng thế nào bây giờ? Cấm neng thế mà. Cái đó là là bé cho lúc cháy mùa tập bé bé không chờ nào. Bé mà hôn này thôi lúc cháy bé mà lúc. Ok, lúc cháy bé chỉ cuốn cháy là chính à. Bé này bảo để bé chọn tụi bé tụi mình tu anh nên cho nó là với cái đó tu nè trên sẽ chỉ xếp tua cái bé chỉ to nè. Đó chỉ bé sắm po hay thì cái cho mình nhỏ nên chỉ lấy chứ là tua ta là nó trả. Trả sao là bó là bé chọn xe nào. Cái này chỉ lấy này. No, là tôi chuyện đấy tụi mình nhỏ lắm nè. Là tôi found one at 7:30. You got posted on Facebook already. We saw the news. Telling us that our kids are still alive. You guys want to tell us that our kids are The only news we want to know is that the kids never found till 7:30. Đó, nó rong đi trả hết nè. That's the only reason, the only answer we need. That's all we need. Ê, ta chỉ nói là chứ là tôi bảo nó trả lời họ trả anh nhận thôi cho mình nhiều à. Giờ chúng nó từ giờ tôi nhiều đấy. Ê, trả này chỉ muốn để cho lên đó rồi. họ có cụ chỉ bảo cho mình họ có多做其實。Yeah. nó có cái mà muốn nói nè. Okay. I asked you, you asked them. Okay. cái啲包係咁夾俾啊，跟住弄多嘛。而且那時候 He said that he's leaving the social security stay there, right? That's what you said, right? That's all I have right Okay, so Tashina. Then why they left her alone with the kids? Yeah, then now we left before you guys. We left before you go, okay? And we want to know the answer, why? Why? Keep the mother take the kids outside the house. We weren't there when she took them outside. When we left, she was in the house with the kids. Yeah, so who stayed with her? You guys will get all that. When you get left. Who did you want? Who was supposed to stay there with her the whole time? Did you think the social worker was going to live there? They Because can we only thought stay that there for someone a of you certain guys amount gonna of stay time. with the safety. We don't. They did. They let another family member was there when they left. Who was the family I don't know. I member? wasn't there. That's all they told me. Ê, chị là hai cái thầu ông đây là said it was tàu a lúc cousin trẻ mà or là something chế cũng like nên. that. Ủa hôm nay chọn nên cho nhát còn nhớ đâu lấy, chọn đâu là. I said there was one person there. Cô không hỏi đấy tôi cho. I don't know who it was. Yeah, you all come at the same time. Bé là tàu chúng tôi Thằng bé là tầm luôn chẳng nhau chế I wasn't there with the social workers. I là don't tụi ta know. không trả cả là muốn bé là Yeah, we want to know the person that you guys said I don't know. I'd have to like see the social workers on you here. lie, I'm I don't know. Yeah, you guys are lying because you guys are all on the same page. I'm pretty sure you guys all get paid on the same paycheck. ta chỉ có tên mảng mà có Có tên hai mảng con mà lỡ nó sẽ là cảm rồi. lấy tôi muốn cho mình ở đâu bé nó cú khâu là này chỉ là trả cho nó một lần như là bây giờ bao lời thải trả lại nè tôi nhìn lúc học nàng cho tôi nghĩ đa cả tôi lý đa cả tôi Wow, lấy chụp sạp bao trẻ mình nhỏ con cha nha, lấy chụp đẹp thiên nè. giờ là tôi nè cái cái tăng chơi lò bây giờ ta chỉ trong politica đấy nè Chị, lấy chị kê cái có yếu gì nè, lấy cho kê tên nhiều nhiều, không có lọ. Nè cho nè. Đó là họ bây giờ bỏ mà hai tụi mình nhiều lần chơi tao, thằng bắt đá sáng một bé trâu nữa rong đi cha là xứ này chặt khe chỉ tao nè, thằng của tụi nó tua này cứ khe tao nè. giờ lấy chặt khe giờ sao tua là nó mà. Yeah. Now you know, right? You got know the answer when we get there. The saintsman, remember, the passed away. You guys can tell us right away that he's passed away. And right now we just want to know the kids how it's doing. You guys won't get us the answer. How is that even possible? What are you asking? I didn't understand what you were saying. I said that this morning when we get into the saints, you guys can say that my brother he passed away, okay? But right now we just want to know how is the kids doing. You guys won't say anything. So they're still looking. I know that you guys found one kid at 7:30. We just want to know the one that you guys found. How is it? He didn't make it. Quân thuộc cảnh bây giờ ít tôi chỉ tiêu tụi nó đó tụi mình nó đó chỉ lấy rõ cho mình nhỏ chỉ ít tiền chỉ lấy hai tiền mà chỉ nó nhung hơn là
It's okay. I'm That's all the sorry. answer I need. And I'm sorry. If you I have just it earlier, we haven't you want to make it hard for you, you know? we haven't found the other kids, okay? And I'm sorry, but the one we did found didn't make it, okay? That's all the answer I need. Thank you. I appreciate it so much. So now to your earlier question, as soon as we knew that she was struggling, we came there. We called him to come there. I think we talked to you on the phone, or maybe it was you your, can call me. right, but that's the first time we knew there was something wrong. We didn't know until you guys called, or some family member called and said that she made a statement. Yeah. Because when we get into my parents' house, then she called my other sister-in-law and said that, you know, because she's the reason why she caused my brother to suicide or kill himself, whatever the reason is. She is the reason that she probably feel pressure or anything. She called my other sister-in-law, told her that, oh, she's so sad, that she's the reason why she made my brother die. That was who we think we're talking, was your other sister-in-law, right? That's who we talked to on the phone? Yeah, and she said that, oh, I'm going to tell the kids and we're going to go all die together. Right, and that's when we showed up, and then we tried to find her. You saw 3 kids this morning, right? I did. So who's the kids that didn't make it? The first 2 boys. The one in red? Or the black? Or the daughter? Wasn't the daughter. The boy? The one wearing black? The one that I was carrying, the gray shirt. The gray shirt? In the NBA shirt. I don't remember. The one I was carrying. I didn't look. Not the red shirt. 佢都好啦。是。都那麼大一塊啊，佢智障啊！別這樣弄你那很難 brother， 別看那些白色包身啊。I need you to help me keep everybody here, and anything I find out there, I'm gonna come back and talk to you. Okay? Yeah, if you give me the answer like that. But right now, that's all. But right now, that's all I have. Yep. So there isn't anybody else. I know that you guys couldn't fight all So the. can you keep everybody here? Because I can't have people up here. We're not gonna be able to keep searching. Yep. So keep everybody here, and I'll. Simple like that. But I'll come back. I'll come back. Okay? So just stay here. All right? I'm sorry. Okay. I will make it easy for you guys. As long as you give me the honest answer I'm waiting for, you know, because I know that you got updated on Facebook, and you won't be able to get the answer. So just stay here and I'll be back, okay? But I have to go check on what's going on. I'll stay here.